Cái món cơm cháy chà bông gì á mà về khui ra không thấy được miếng cơm cháy nào luôn. Vì em mua của bên bếp cô Như á cho nhiều chà bông cỡ này đây nè. Bởi ai mê chà bông nhiều như em á thì mới đúng gu nha. Mình bấm bên góc trái á có thể chọn loại không cay nè hay là cay vừa với lại siêu cay đều được. Đặt cái combo như em vậy á, nhận về tay miếng nào miếng nấy á, nó dậy cui à mà còn được phủ một lớp chà bông rất là nhiều ở phía trên luôn. Cái phần cơm cháy á thì giòn gụm, giòn tan trong miệng, không có bị cứng nè, với lại không có hôi dầu. Ăn tới đâu á là dính tới đó. Lớp chà bông ở phía trên á thì mặn mặn ngọt ngọt vừa phải mà thơm cực kỳ. Khuyên mọi người á nên lựa cái loại cay vừa hoặc là siêu cay á để khúc về mình ăn á nó mới kích thích vị giác. Cũng có thể đặt lẻ một túi hoặc cái combo như em, mình tranh thủ bấm bên góc trái á mà được trợ giá chợ ship á thì đặt cái combo nó sẽ ngợi hơn nha.